Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu món canh bí đỏ thịt viên nha. Chỉ từ 3 nguyên liệu chính đó là bí đỏ, thịt heo và hành lá. Thì bắt đầu bằng việc cắt phần cuống của bí đỏ này đi. Bí đỏ này của mình đang có là bí đỏ hồ lô. Các bạn sẽ cắt đôi cái trái bí đỏ ngay cái đoạn giữa. Các bạn sẽ có được 2 nửa của trái bí đỏ như thế này. Tiếp theo, nhẹ nhàng cắt cái phần vỏ bên ngoài. Rồi các bạn sẽ làm điều tương tự với một nửa kia. Trái bí đỏ này của mình nó hơi chín các bạn. Kế đến các bạn sẽ dùng một cái muỗng kim loại nạo xung quanh cái ruột bí đỏ và vét hết cái phần hạt bí đỏ ra nha. Cắt bí đỏ thành những miếng nhỏ vừa ăn. Các bạn có biết có một sự thật đó là vỏ bí đỏ hoàn toàn có thể ăn được không? Nhưng trong cái món ăn lần này thì chúng ta sẽ không dùng cái vỏ bí đỏ nha các bạn. Phần bên dưới thì các bạn cứ cắt theo cái hình vòng cung như thế này nha. Ở đây mình có 300g thịt nạc vai. Phần thịt này không được đẹp, cho nên là mình phải dùng dao để dàn đều cái phần thịt này ra như thế này. Rồi chia thành 3 miếng nha. Với cái phần thịt ở đây thì chúng ta sẽ cắt nhuyễn nha các bạn. Các bạn sẽ cắt sơ những cái đường ở trên bề mặt, lật lại và tiếp tục cắt sơ. Xoay cái phần thịt đã được cắt hai mặt lại và cắt đứt hẳn luôn nha. Vậy là các bạn đã có thịt cắt nhuyễn rồi đó các bạn. Ồ, hơi nhanh đúng không nào? Đây, cái miếng thịt này nè các bạn. Các bạn sẽ cắt nhưng đừng có cắt đứt nó ha. Cắt càng mỏng càng tốt. Đó, thấy chưa? Xong xuôi thì các bạn sẽ lật cái phần thịt lại và cắt tương tự như cái mặt bên kia luôn ha. Lưu ý là không cắt đứt nha, nhớ nha. Xong xuôi rồi á, các bạn sẽ để dọc cái miếng thịt lại, gom nó lại nha các bạn, thành một cái khối để mình cắt dễ hơn á. Rồi các bạn sẽ cắt đứt luôn. Vậy là mình đã có những cái miếng thịt cắt nhuyễn rồi nha. Các bạn có thấy cái thịt của nó có hình dáng của những cái sợi sợi không? Cái thịt mà cắt bằng tay như thế này á, so với cái thịt băm hay là thịt xay á, sau khi thành phẩm á, cái miếng thịt nó sẽ hơi dai hơn chút xíu nha các bạn, tại vì nó là hình sợi mà. Bây giờ cái đến mình sẽ cắt một ít đầu hành lá rồi băm nhuyễn cái phần này, gom hết cái phần vụn hành ở trên thớt và cho vào cái phần thịt đã cắt nhuyễn luôn nha các bạn. Cách này á, thì áp dụng vào những cái lúc mà bạn không có cái máy xay thịt nè, hay là các bạn không có tâm trạng để băm thịt. Rồi nêm vào một ít muối, một ít tiêu. Bạn nào mà có bột tỏi á, thì dùng, không có thì băm tỏi bỏ vô ha. Đó, như mình thì hôm nay mình cho nhiều bột tỏi xíu ha. Xong xuôi á, các bạn sẽ gấp thịt lại nè, để cái phần thịt này nó ôm trọn gia vị vào lòng và nhồi cho cái phần gia vị này nó đều ở trong thịt ha. Thơm ghê luôn các bạn. Các bạn có thấy những cái phần thịt vương vãi khắp nơi ở trên thớt này không? Các bạn mà để nó khô lại, lát hồi rửa thớt thì rất là cực các bạn. Cho nên là các bạn sẽ dùng một con dao dọn sơ lại một tí, vừa không bị lãng phí nè, là dễ dàng vệ sinh hồi sau đó. Cái đến các bạn sẽ dàn thịt ra, chia thịt thành 3 hàng rồi đánh dấu sơ từng phần thịt viên nha các bạn. Và bắt đầu vo viên đến khi hết cái phần thịt này thì thôi nha. Các bạn sẽ bắt lên cho mình một cái nồi nước sôi. Nước sôi á, thì các bạn sẽ cho thịt viên vào. Nhớ là cho từng viên thôi nha các bạn. Các bạn đừng có cho hết vào một lần. Tại vì các bạn cho hết vào một lần như vậy á, thì cái nước nó sẽ bị nguội và nó không đủ nóng để làm săn cái bề mặt thịt viên lại. Nếu như mà nó không đủ thời gian để nó săn á, thì những cái viên thịt đó nó sẽ bị dính lại với nhau các bạn. Mà các bạn nấu lỡ có bị dính thì có sao không ta? Không sao nha, không sao. Thì các bạn cứ đổi tên món với gia đình là hôm nay mình nấu canh bí đỏ thịt bằm thôi, không phải thịt viên ha. Game là dễ nha. Xong xuôi á thì các bạn sẽ cho bí đỏ vào. Bí đỏ này thì rất là nhanh chín các bạn, nhất là khi mà các bạn đã cắt nhỏ như vậy nữa. Cho nên là các bạn chỉ cần nấu thêm 10 phút nữa là mềm hoàn toàn luôn nha các bạn. Định lượng chi tiết của món ăn này mình sẽ viết ở bên dưới cái phần mô tả, cho nên là các bạn vui lòng nhấn vào cái phần mô tả để xem chi tiết nha. Và như thế là cái tô canh bí đỏ thịt viên của các bạn đã hoàn thành rồi đây. Nước canh trong nè. Thịt viên á, thì được cắt từ thịt nạc vai, có một ít mỡ, mềm mại, hơi dai nha. Thơm nức cái mùi hành lá tiêu đen. Khi ăn kèm với một ít bí đỏ được nấu cẩn thận, chín mềm ngọt dịu, hơi béo béo thì đúng là ngon hết sảy luôn nha. Món này các bạn có thể gấp thịt ra nè, rồi chấm với một ít nước mắm, có một tí ớt dầm để ăn cơm. Lâu lâu húp một muỗng canh ngon từ thịt, ngọt từ hạt nêm, ngọt từ bí đỏ chứ, thì còn gì là tuyệt vời hơn nữa đúng không các bạn? Như thế thì cũng đã đủ để làm nên một bữa cơm đầy đủ chất dinh dưỡng và rất là ngon cùng gia đình rồi đó nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình nha. Nếu các bạn thấy cái video này hay và bổ ích thì đừng ngần ngại cho mình một like, một subscribe, chia sẻ cái video này đến bạn bè, người thân và gia đình của các bạn. Và đừng quên là bình luận ở phía bên dưới để kênh của mình có cơ hội để phát triển hơn nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những video clip tiếp theo.